Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Khách ngày hôm nay là anh Võ Khánh Duy, là quản lý truyền thông tiếp thị của New World Sài Gòn Hotel. Trước khi chúng ta vào cái chủ đề chính thì chương trình cũng có chuẩn bị một số câu hỏi nhanh. Thế thì chúng ta có thể bắt đầu với một số câu hỏi nhanh và trả lời nhanh. Yeah, sure. Nếu phải miêu tả công việc của mình ở New World Sài Gòn thì trong một câu thì Duy sẽ miêu tả bằng câu nào? Thú vị. Giả dụ mà Duy đang chọn một khách sạn để ở trong chuyến đi Sài Gòn thì lý do gì mà mình sẽ chọn New World Sài Gòn? Gần trung tâm, dịch vụ tốt, truyền thông xuất sắc. Có những innovation nào mà đang diễn ra ở New World Sài Gòn mà mọi người nên biết đến? Mọi người nên biết đến về New World Sài Gòn là đã renovate rồi và có nhiều hoạt động về truyền thông, về branding và hệ thống mới hơn, trẻ trung hơn và more innovative hơn. Thử thách nào lớn nhất khi làm marketing cho khách sạn? Con người về cả internal team của mình và cả về market, về thị trường, về ở bên ngoài. 10 giờ sáng ngày Chủ nhật thì Duy sẽ ở đâu và làm gì? Em sẽ vẫn còn ở trên giường và em chuẩn bị yoga. Gần đây thì Duy có đọc cuốn sách hoặc là xem bộ phim nào hay không? Em đọc một cuốn sách là Authentic Leadership của Harvard. Và bộ phim thì em xem lại một bộ phim là Love Rosie. Ok, chúng ta sẽ vào một số các cái chủ đề chính ngày hôm nay. Duy thì cũng có một cái profile cũng rất là thú vị. Thì có thể trước khi mà chúng ta trao đổi thêm thì Duy có thể giới thiệu về mình được không? Em là một Gen Z mixed với Gen Millennial. Base của em là ngành là em học trường ngoại thương và ngành quản trị kinh doanh. Background của em là về ngành thời trang, marketing, branding, media và bây giờ là em đang làm marketing cho một ngành hospitality. Đã trải qua rất là nhiều các lĩnh vực khác nhau nhưng mà lý do gì em lại nhận lời và đầu quân cho ngành khách sạn? Có cái điều gì mà làm em thú vị với cái ngành đó? Thật ra thì từ bé em đã thích ngành khách sạn, ngành hospitality của mình rồi. Kiểu như making people happy makes me happy. Thì em luôn muốn làm cho mọi người cảm thấy thoải mái. Và sau cái đợt Covid, mình nhận ra là ngành khách sạn, hospitality của mình sẽ phát triển rất là mạnh. Cho nên là em mới quyết định em thâm nhập vào hospitality industry và em đầu quân cho New World. Em cũng tự giới thiệu mình là một người Gen Z hoặc là đang một người ở giữa Millennial và Gen Z. Tuy nhiên cũng được biết là em cũng là một trong những người gọi là lãnh đạo trẻ nhất ở tại khách sạn. Mà khách sạn là khách sạn lâu đời nhất ở tại Việt Nam. Thế thì em có thể chia sẻ về cái quá trình khi mà phỏng vấn rồi là vào họ đặt câu hỏi như thế nào, liệu họ có cảm thấy cái đó là cái rủi ro khi mà cho một người trẻ như vậy một cơ hội lớn không? Em nghĩ là cũng sẽ có risky. Nhưng mà em luôn là một người chân thành. Thì lúc mà phỏng vấn á, thì em nói ra, em chia sẻ những cái điểm mạnh của em. Nhưng mà of course là em cũng nói những cái điểm yếu của em. Em cho người ta aware được trước là nếu mà mình cùng partner, mình cùng hợp tác với nhau thì đôi khi bạn phải patient một chút xíu. Tại vì bản thân em còn trẻ và có vài cái kinh nghiệm em chưa có kinh qua. Hoặc là em có thể cái imagination của em chưa có adapt với cái realistic của cách vận hành của mình. Cho nên là em cho người ta tất cả những cái data cần thiết và cái việc người ta có chọn mình hay không là họ đã quyết định rồi. Liệu có được phép chia sẻ là em bảo là có em nói rõ điểm mạnh, điểm yếu của mình là ở đâu? Thế thì em có thể chia sẻ với cả mọi người đây là một điểm mạnh, một điểm yếu của em hồi phỏng vấn là gì không? Điểm mạnh của em là em rất là result oriented. Tất cả những cái việc mà em làm đều có mục đích và đều có cái function ở bên trong hết. Thật ra tính của em rất là spontaneous, rất là nghệ sĩ. Nhưng mà tất cả những cái việc em làm đều có logic ở trong đó hết. Đó là cái điểm mạnh của em. Còn điểm yếu là cái communication. Thật ra em làm cái vị trí là head of communication. Nhưng mà em lại dẫn với mọi người là tôi có vấn đề về communication. Em sợ số đông. Bản thân em đương nhiên là em nhận thức được điều đó và em luôn improve bản thân mình. Nhưng mà mình sẽ communicate với người ta để người ta biết cái vấn đề đó, để người ta aware được và người ta làm việc với mình. Em có cho rằng đó là một cái rào cản là khi mà mình có những cái gọi là vấn đề kiểu như vậy thì liệu nó có phải là rào cản để mình làm cái ngành này của mình không? Em nghĩ là tất cả khán giả đây ai cũng sẽ có. Nhưng mà sẽ có người nhận thức được, có người là không.
Ừ. Còn em thì em lấy nó để là cái thế mạnh của mình. Có thể mình không mạnh về external, kiểu mình không phải là extrovert, nhưng mà mình là introvert thì mình có một cái perspective nó khác. Nếu mà đi nói về cái việc là cái communication, cái ngành communication và marketing cho ngành khách sạn hospitality thì không biết là nó có những cái gì là đặc thù và có những cái gì là khó khăn, hoặc là so với cả những cái ngành khác thì em đang đánh giá như thế nào? Nó khác ở chỗ là cái sản phẩm của tụi em là dịch vụ, là không phải là product. Chẳng như là một cái ly hay là một cái bàn này, nếu mà cái chất lượng của nó không tốt là mình có thể thấy được liền và mình có thể fix nó. Còn dịch vụ là nghiêng về con người, nghiêng về trải nghiệm nhiều hơn. Thì cái đó là cái vừa là dễ vừa là khó của ngành hospitality. Nếu mà mình bây giờ đã chưa hình dung được là nếu mà mình làm một cái communication campaign hoặc là một cái campaign thì dùng cái gì, như thế mình sẽ truyền những cái thông tin, thông điệp như thế nào để mình gọi là có thể là attract người. Tại vì là đa số cái phần marketing của mình vẫn là phục vụ cho cái việc là tăng doanh số, rồi là giữ khách hoặc là tăng thêm khách mới. Thì mình sẽ phải dùng những cái chiêu nào, vũ khí nào để mình có thể làm được điều đó? Về technical thì em nghĩ là đầu tiên mình sẽ đi vào 360 độ marketing, là sẽ có social, sẽ có PR, mình viết nội dung, content, KOL, influencer, thì mình sẽ có những cái tool đó. Nhưng mà về chất lượng á, thì mình vẫn phải work on vào cái operation, cái vận hành. Chẳng như mình sẽ nhận feedback từ khách, những cái vấn đề nào về dịch vụ, mình feedback hàng tuần, hàng ngày với các bạn associate để các bạn thay đổi. Thật ra là ngành khách sạn thì cũng là một trong những khách sạn gọi là khách sạn lâu đời nhất ở tại Sài Gòn, khách sạn 5 sao quốc tế lâu đời nhất ở tại Sài Gòn. Thì với một cái gọi là một cái tinh thần như vậy, đó là một cái khách sạn có lịch sử cũ, có thể nói là cũ. Nhưng mà ở góc độ của một người Gen Z mới vào đó thì không biết là em đang nhận thức như thế nào trong cái việc là cái môi trường nó đang ra sao, khách hàng nó như thế nào, các đối tác của mình nó như thế nào? New World là một cái khách sạn đầu tiên, quốc tế 5 sao đầu tiên của Việt Nam. Nó even là nó được xây dựng trước cả cái độ tuổi của em, là New World xây dựng năm 1994. Và thậm chí có vài anh chị vẫn còn làm từ năm 1994 đến bây giờ. Thì mình vào đó mình phải vừa adapt được với cái môi trường, mình phải vừa catch up lại với cái thị trường ở bên ngoài để mình combine cả hai cái. Mình không thể nào mà mình mới vừa vào và mình bắt buộc người ta phải đi theo cái thời đại. Thì đúng là nó là một cái gọi là mình sẽ phải làm sao respect những cái gì đã có ở đó, và mình sẽ mang một cái luồng gió mới và cái góc nhìn của mình. Tuy nhiên ví dụ trong cái ngành trong cái nghề của mình ấy, là làm marketing, làm communication, thì Duy có thể chia sẻ là trước khi em vào thì họ làm như thế nào và bây giờ em đang làm những cái gì? Thật ra trước khi em vào á, cái cách vận hành và làm việc của bộ phận marketing và communication nó chỉ tập trung vào truyền thông, nội dung và hình ảnh nhiều hơn. Lúc mà em vào, tại vì may mắn em có kinh nghiệm làm ở agency và media, thì em biết cách vận hành của một marketing team đầy đủ các function là như thế nào. Thì từ đó em bắt đầu em restructure lại team, và em bắt đầu lên những cái strategy và campaign. Mình vừa maintain những cái tệp khách hàng cũ, nhưng mà mình vừa recruit thêm tệp khách hàng mới. Nhưng mà in the meantime mình vẫn phải vận hành một cái team, mình vẫn xây dựng một cái team mới khác hoàn toàn với cái hệ thống hiện tại trước đó. Các cái bộ phận mình restructure là các cái đơn vị, các bộ phận và những cái chức năng. Thì những cái gì là cái mới mà em đưa vào? Những cái mới mà em có thể đưa vào và đã thay đổi rồi đó là bộ phận marketing của em là report directly lên GM, là General Manager. Và em có được em được empower để em đưa ra chiến lược, và em đọc tất cả những cái insight, những cái database của khách hàng để em đưa ra cái chiến lược. Em advise GM đưa ra những cái chiến lược phù hợp cho communication, và em có thể track được cái conversion rate và cái lượng lead từ traffic của khách sạn. Và em đưa ra những cái giải pháp, và em họp với các team, các bộ phận khác để đưa ra vấn đề và solution.
Em có gặp khó khăn gì khi mà làm việc với cả các cái đơn vị trong nội bộ? Tại vì chắc là đây em sẽ làm việc với cả đơn vị bán hàng này, rồi với F&B này, rồi là các cái đơn vị khác nhau. Thì liệu em có gặp vấn đề khi mà làm việc với họ? Vì đây là mình dựa trên dữ liệu, mình đưa ra các đề xuất. Các đề xuất chưa chắc đã được duyệt hay là không duyệt, đúng không? Thì không biết là các khó khăn nằm trong cái quá trình thuyết phục người ta như thế nào? Khó khăn nhất em nghĩ là cái khoảng thời gian ban đầu, tại vì mình là một người hoàn toàn mới và mình trẻ, thì mình chưa xây dựng được niềm tin. Thì đương nhiên là mình phải prove được cái năng lực của mình trong khoảng thời gian đầu. Và đến bây giờ thì em chỉ làm việc dựa trên con số là KPI, độ thành công, forecast conversion rate của một cái campaign để em đưa ra cái plan và để approve từng layer. Nếu mà bây giờ chúng ta xem về cái việc là một là em đã thành công thay đổi restructure và đưa ra một số các cái hành động mới cho khách sạn rồi, thì nếu mà mình so sánh với cả các cái khách sạn 5 sao khác ở thành phố Hồ Chí Minh thì mình có thể nói về cái việc là mình đã khác gì họ không? Trong cái mảng communication và marketing thì mình khác ở điểm nào? Mình khác với họ là cái cách mình làm truyền thông nó trẻ hơn, nó hiện đại hơn, nhưng mà nó vẫn giữ cái sự sang trọng của một khách sạn 5 sao cần đến có. Và cách tụi em làm nó sẽ thời đại đi theo thị trường nhiều hơn. Chẳng hạn như là những cái nội dung của tụi em viết là có ChatGPT trông vào một chút xíu. Đương nhiên mình sẽ không phụ thuộc vào nó nhiều, nhưng mà nó sẽ hỗ trợ mình. Và những cái tool marketing của tụi em nó cũng đều vận hành in-house. Một trong những cái activity mà mới nhất của khách sạn em mà so với những cái khách sạn khác thì em tổ chức ra nhiều cái buổi exhibition về art. Em kết hợp với những cái bạn trẻ để show trên lobby của mình. Và những cái hoạt động của tụi em làm đều có thông điệp. Một cách nào đó thay đổi nhận thức của khách hàng ở trong hotel của em và cả ở bên ngoài truyền thông mình. Trước đây thì anh còn nói chuyện với cả rất là nhiều bên, thì họ mặc dù họ vẫn có một cái đơn vị nội bộ, tuy nhiên họ vẫn làm việc với cả agency bên ngoài. Thì lý do mà lúc đấy họ làm, vì sao họ làm là họ sẽ có những cái inspiration khác. Vì nội bộ thì đến một cái thời gian nào đó thì mình sẽ không đủ sáng tạo, không đủ kết chấp với cả những cái thứ mới đang diễn ra trên thị trường. Thì liệu em có về mặt lâu dài thì liệu em có sợ là mình có thể mất đi cái nguồn cảm hứng, mất đi cái sự sáng tạo và mình lại tiếp tục phải có ai đó bên ngoài giúp mình không? Em nghĩ là không, tại vì mình không nên phụ thuộc vào ở bên ngoài nhiều quá. Thậm chí mình có thể tạo ra cái inspiration hay là mình luôn đổi mới của mình, chính bản thân mình mỗi ngày. Thì cách em vận hành là trong môi trường hotel là mỗi ngày làm việc là một. Mọi người đừng có làm việc nữa, mọi người chơi đi. Mọi người hồi bé mọi người thích vẽ một cái tranh, hay là hồi bé mọi người nghĩ ra một cái câu chuyện gì đó, thì mọi người manifest cái câu chuyện của mọi người vào công việc đi. Thì lúc đó mình tự động, mình không cần phải phụ thuộc vào cái external factor nữa, mà mình tự tạo ra cái inspiration cho bản thân mình. Và mình luôn làm mới mình. Như vậy là đầu vào khi mà em tuyển dụng thì sẽ phải có một cái bộ lọc để đảm bảo được cái điều đó. Dạ vâng. Thế thì không biết là cái bộ lọc của em nếu mà được chia sẻ thì cái bộ lọc của em là như thế nào? Thật ra lúc mà interview các bạn á, em luôn không muốn tạo ra cái không khí là kiểu nó căng thẳng. Tại vì mình cũng trải qua những cái vấn đề đó, mình biết. Tại vì đôi khi mình có năng lực, nhưng mà tại vì cái không khí nó căng thẳng quá, mình bị demotivate. Thì em luôn lúc mà phỏng vấn em luôn tạo cho các bạn cảm giác rất là thoải mái, như là một người bạn vậy. Và em hỏi những cái câu hỏi không liên quan nhiều đến công việc về technical, và nó sẽ liên quan về cái personal, cái cá tính, cái tính cách của các bạn nhiều hơn. Giả sử mà có một ứng viên kinh nghiệm đầy mình nhưng mà không click với em về cái mặt gọi là soft skill hoặc là cái tư duy, thái độ, thì em có nhận người đó không? Em nghĩ at the end đó là vẫn là result. Bạn có deliver cho mình cái sản phẩm, cái performance của bạn có tốt hay không. Thì mình sẵn sàng mình adapt bản thân mình với bạn. Tại vì mình làm việc với nhau là chung một team, thì em không thể nào mà mình phải như thế này các bạn phải follow mình. Và em cũng cần grow chứ, em cũng cần phát triển. Em không phải là em luôn luôn đúng. Thì nếu mà bạn đúng, bạn convince được em, thì em sẵn sàng em thay đổi bản thân mình. Lúc nãy em có nói bảo là khách sạn hiện nay thì mình đang gọi là renovate và đã làm được đâu đó tầm khoảng 80%. Yeah. Thì không biết là chia sẻ về renovation thì có rất là nhiều khách sạn họ sẽ đi theo hướng là mỗi một phòng nó sẽ một cái thiết kế khác nhau, hoặc là nó sẽ có đi theo một cái topic, một cái theme nào đó.
Thì cái renovation của mình, để bây giờ mình không có trải nghiệm, không ở đó nên không biết được, thì em có thể miêu tả xem là cái renovation nó đang đi theo hướng nào, và có những cái điểm gì mà chúng ta có thể thấy là nó hay, nó mới, nó gọi là fresh. Nó sẽ nghiêng về cái tệp business, công việc nhiều hơn, friendly với những người đi công tác, và phù hợp với cái tệp mà là MICE, là kết hợp giữa hội nghị và nghỉ dưỡng. Thì tụi em renovate những cái ballroom, những cái function của nó linh hoạt hơn với mọi sự kiện tiệc cưới, và nó có những cái package, những cái benefit nó phù hợp các đối tượng là business và entrepreneur. Em vào khách sạn thì em audit và em study toàn bộ những cái pattern, những cái context của khách sạn, của ngành khách sạn nói chung và New World nói riêng. Và sau đó em lên một cái chiến lược là digitalize bên khách sạn của mình, làm với những cái auto chatbot, nhưng mà đương nhiên là mình vẫn humanize nó, vẫn có vài thành viên sẽ communicate, sẽ vận hành cái auto chatbot đó. Còn về mặt con người, nhân sự thì mình inspiring họ, mình empower họ, mình cho họ những cái power, họ có thể tự quyết định một cái project mà không cần phải mình monitor. Và đương nhiên là mình sẽ là một người bạn sát cánh cùng với họ, mình advise họ nên làm như thế nào, cái hình ảnh, cái màu sắc nó sẽ như thế nào nó mới hợp với cái thế giới này. Và mình combine, mình giúp họ combine cái thế giới của họ với cái thế giới bên ngoài lại với nhau. Nếu mà nói về đối thủ đi, nói về thị trường một tí, thì hiện nay nếu mà chúng ta tất nhiên là khách sạn quốc tế hoặc 5 sao thì nó cũng có rất là nhiều level khác nhau. Yeah, đúng. Thì nếu mà là nói về một đối thủ của New World Sài Gòn ở tại Việt Nam hiện nay thì là có những ai? Một cách gọi là khách quan á, mà là đối thủ á, thì tụi em có Le Magadian, có Renaissance, Nico Sài Gòn và Pullman. Là những cái đối thủ của em. Em cũng nói bảo là hiện nay thì mình là đang tập trung vào những cái tập khách hàng, họ là business people, họ đi travel, họ có thể đi đến dự hội nghị hoặc là event. Thì những cái people này hoặc là những cái tập khách hàng, cái audience của mình nó có những cái specific gì không? Khi mà mình làm các cái communication, các cái campaign của mình thì mình dùng cái gì, hoặc là mình dựa vào những yếu tố gì để mình đánh giá và mình gọi là approach họ? Thật ra cách communication đó là tụi em vẫn phải chia ra là B2C và B2B. Cái target audience của mình vẫn là B2B, nhưng mà mình không thể nào mình bỏ lỡ cái B2C được. Thì hiện tại tụi em vẫn đang vận hành và đang chạy những cái campaign mix giữa cả hai, là vừa chạy B2C cho khách local vào các nhà hàng của tụi em và khách walk-in, và cả những cái tệp về business, những cái event rất là lớn để thu hút cái partner list về cái B2B của tụi em. Anh quen rất là nhiều người nằm trong ngành F&B, nhưng mà mỗi khi mà nói về cái nhà hàng hoặc F&B trong khách sạn thì nó rất là đặc thù, tại vì là không ít khi có người mà đi qua khách sạn thấy có nhà hàng đi vào và lên ăn. Nó phải có một ai đó dẫn mình đến đó, mời mình đến đó thì mới được. Thì không biết là mình đánh vào như thế nào để mình dùng F&B attract cái traffic về đấy được. Cái cách để mình attract F&B ở một trong những outlet của khách sạn á, thì em nghĩ mình đi hai audience. Một audience là khách in-house của khách sạn, mình sẽ trigger họ bằng những cái promotion hay là những cái tools để họ lead về các nhà hàng của mình. Còn đi truyền thông theo hướng B2C, các khách local, thì em muốn perceive cái nhà hàng của mình là một cái nhà hàng separate, với những cái hoạt động nó khác nhau, với những cái promotion specialized cho cái tệp khách local. Ở Việt Nam thì các cái player trong cái ngành hospitality hoặc là kể cả service oriented thì họ hay có cái việc là làm sao mình đảm bảo là khách hàng sẽ quay trở lại, khách hàng loyal với mình. Ở Việt Nam hoặc là các nước châu Á, đặc biệt là user hoặc là người consumer đặc biệt là không loyal lắm. Và như mình cũng thế, như là mình đặt xe taxi chẳng hạn, mình đặt chỗ nào rẻ hơn thì mình sẽ đi, hoặc là chỗ nào có nhiều promotion hơn mình sẽ đến. Thì liệu mình làm thế nào mà mình giữ được cái tập khách hàng của mình loyal với mình? Bên cạnh những cái technical như là có những cái promotion hay là một cái loyalty program, thì cái đầu tiên, cái quan trọng nhất á, em nghĩ là cái trải nghiệm của khách hàng.
Tại vì nếu mình xem mình là một cái khách hàng á, một cái địa điểm cho dù đồ ăn không quá xuất sắc, nhưng mà mình trải nghiệm ở đó với những cái điều thú vị, với những người bạn bè mình xem nó như nhà, thì em luôn luôn có xu hướng em quay lại. Mặc dù tại vì ăn ở đâu em cũng có thể ăn được, em enjoy, nhưng mà quan trọng là cái trải nghiệm của mình, cái trải nghiệm đó thật sự là nó special. Gần đây anh có trao đổi với cả một bạn ấy đến từ một nước châu Phi, mà bạn ấy cũng bảo là ngày xưa bên châu Phi thì cái khách sạn 5 sao quốc tế nó rất là ít, và nếu mà nó có chỉ có 1-2 cái thôi. Ông ấy bảo là ngày xưa khi trước đây khoảng 15 năm khi mà travel thì đến đấy là tất cả mọi người đều biết tên khách, từ những người bellboy đến reception, xong rồi đến phòng rồi F&B là sẽ biết tên của từng khách một. Nhưng mà sau 15 năm như em có kể câu chuyện là có những cô chú làm ở đó từ năm 94 đến bây giờ vẫn làm, thì bạn ấy cũng là gặp một cái trường hợp gặp ông bellboy làm đó từ đầu đến giờ, sau 15 năm quay trở lại vẫn biết tên, vẫn nhớ tên. Thì đó là một cái trải nghiệm khi mà họ bảo là sẽ luôn luôn quay trở lại chỗ đó chỉ vì cái trải nghiệm đấy. Thế thì nếu mà nói về cái trải nghiệm khách hàng thì bây giờ nó có cái gì mới không? Người dùng, khách hàng của mình đang có mong muốn, đang có yêu cầu gì đặc biệt để mình tạo cho họ cái trải nghiệm đấy không? Em nghĩ là đối với một cái khía cạnh là hotel thì những cái trải nghiệm của tụi em luôn cố gắng đưa ra những cái trải nghiệm mới mà mọi người sẽ khách hàng khó thể nào trải nghiệm được như ở New World. Ví dụ là gì? Ví dụ như là tụi em có những cái buổi triển lãm tranh và có những cái thông điệp mà mọi người có thể đọc, mọi người có thể somehow mọi người thấy mình ở bên trong đó. Thì những cái hoạt động mà tụi em làm á là có interaction của khách hàng, và họ làm cái việc đó họ cảm thấy họ somehow họ giúp được cho nhiều người, cho xã hội, cho môi trường, chứ họ không có phải đơn thuần là họ chỉ trải nghiệm một cái dịch vụ đơn thuần và họ check in và họ chỉ check out, họ chỉ xem nơi này là một cái chỗ ngủ thôi. Thì họ vừa có một cái trải nghiệm tốt xem nơi này là một chỗ ngủ, nhưng mà somehow về spiritual tôi đã làm được nhiều cái điều nó ý nghĩa hơn. Nghĩa là hiện nay thì bọn em đang dùng như là văn hóa, như là nghệ thuật để bọn em mang cho khách hàng, cho những cái người đến đó một cái trải nghiệm nó cao hơn, nó không phải là tiền, nó không chỉ là giảm giá không, nhưng mà nó là mang một cái trải nghiệm nó giá trị nó cao hơn. Đúng là bây giờ là đang có một cái trend, hoặc là đang có một cái xu hướng là mọi người đang rất là tập trung vào những cái gọi là thỏa mãn tinh thần thông qua những cái triển lãm tranh ảnh tượng rồi các thứ. Tuy nhiên thì New World, khách sạn New World là Sài Gòn là cũng là một trong khách sạn lâu đời nhất. Thì cái perception của con người, perception của thị trường nó đang là khách sạn cũ, cổ, có lịch sử. Nhưng mà bây giờ lại mang những cái trải nghiệm mới mẻ, sáng tạo ở đó, thì làm sao mà mình close được cái gap giữa cái perception và những cái thứ mà mới đang làm. Cái này giống cái challenge mà em mới vừa vào New World. Thì em có lập ra một cái bảng gọi là SWOT luôn. Thì em cũng có đi research, thì mọi người vẫn perceive New World là một cái hotel rất là shy to walk in. Thì mình baby step, mình làm ra những cái hoạt động, những cái chiến lược, mình thu hút cái tệp khách từ bên ngoài vào để họ tận mắt, họ trải nghiệm. Thì họ mới sử dụng cái word of mouth. Và bên cạnh đó tụi em vẫn đi nhiều cái channel khác để spread out cái thông điệp của tụi em, cái hình ảnh của tụi em mới. Trong thời gian vừa rồi em đã làm rất là nhiều thứ rồi và đã mang rất là nhiều các cái trải nghiệm mới, nhưng mà chắc chắn rằng là team của em và em đã có những cái plan, những cái kế hoạch, những cái thứ sản phẩm mới mẻ sẽ ra. Thì không biết là liệu em có leak cho mọi người nghe xem là sắp tới chúng ta có thể sẽ xem những cái sản phẩm gì mà attract mọi người đến được không? Những cái hoạt động sắp tới mà New World em có thể tease được là New World có thể làm một cái campaign nó nghiêng về fashion nhiều hơn. Thì sắp tới dịp Trung thu hay là dịp festive, Noel, năm mới, thì tụi em sẽ nghiêng về cái direction đó nhiều hơn. Trong cái fashion thì chúng ta sẽ hình dung nó là cái gì? Tại vì fashion nó rất là chung chung. Ai mà thích fashion thì sẽ là có một cái lý do mà đến rồi. Nhưng mà những người mà chưa hoàn toàn thích fashion thì nó có thể chúng ta hình dung nó như thế nào, tưởng tượng ra nó sẽ là cái gì? Thì không chỉ cho cái tệp khách hàng là high fashion mà cho là mass audience luôn. Nhưng mà với cái hình ảnh, với cái visual là high fashion. Đó là đang chuẩn bị cho dịp Trung thu và Noel. Dạ vâng. Ngoài fashion thì liệu mình còn cái gì khác nữa không?
Em làm việc với những cái bên mà nó liên quan tới high tech nhiều hơn, về AI, về EM, exhibition về high tech và cả exhibition về art. Yeah. Rất là thú vị nghe những cái chia sẻ mà thật ra là như dùng những cái công nghệ, những cái lĩnh vực mà nó đang không hoàn toàn liên quan đến khách sạn lắm. Tranh ảnh, fashion, rồi là IT, rồi là công AI các thứ, thì đúng là trước đây nếu mà nói về các cái gọi là truyền thống thì chả bao giờ mình nghĩ đến là có thể có những cái sự kết hợp như vậy trong ngành khách sạn. Rất là cảm ơn em đã dành thời gian đến chia sẻ với cả Vietnam Innovator, đã có một số leak để chúng ta có thể mong đợi đến những cái dịp Trung thu và Noel để đến đấy xem. Rất là mong sẽ nhận được nhiều thông tin từ bên khách sạn New World Sài Gòn để chúng ta có thể đến đấy và trải nghiệm. Anh cũng là một người đã từng đến đó. Tuy nhiên là đến đấy vì mình bắt buộc phải đến, nhưng mà nó chưa có một cái cảm giác là mình cần phải quay trở lại. Nên là hôm nay, sau ngày hôm nay thì có vẻ là sẽ có cái lý do tại sao nên quay trở lại với khách sạn. Dạ đúng rồi. Anh có thể quay lại thời gian cỡ tầm tháng 9 sẽ có nhiều hoạt động. Yeah. Cảm ơn em đã đến với chương trình Vietnam Innovator. Cảm ơn anh. New World Sài Gòn tự hào là địa điểm lý tưởng cho tổ chức sự kiện, hội nghị hàng đầu. Khách sạn mang tính biểu tượng của Sài Gòn gồm 533 phòng nghỉ dưỡng cao cấp, không ngừng được cải tiến và tiện nghi hiện đại dành cho mọi nhu cầu du lịch. Bên cạnh đó, hành trình ẩm thực đa dạng cũng là điểm nhấn không thể bỏ lỡ với nhà hàng Parkview cùng tiệc buffet hải sản tươi sống, tinh hoa ẩm thực Quảng Đông tại nhà hàng Black Vinegar hay nhâm nhi ly cocktail trong không gian tao nhã và ấm cúng tại Whisper Bar and Lounge. Dù là họp mặt đối tác hay gắn kết những người thân yêu, khách sạn New World Sài Gòn luôn là lựa chọn hoàn hảo để tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ.